Hello, chào các bạn. Hôm nay mình có một cây máy đặc biệt của một người nổi tiếng. Ờ, có thể là các bạn ít quan tâm nhưng mà mình rất hâm mộ bạn này. Nên là hôm nay bạn cầm sang làm cho mình làm luôn video. Là đây là cây máy 8 lớp nhé các bạn. Mở kính dừng này cho các bạn xem. Đây 8 lớp này. 8 lớp tương tự như 7 lớp nhưng mà khác là nó có mặt kính nhé các bạn. Tên tàn đó, các bạn nhận ra ai không? Bạn này là bạn tuyển thủ nữ Trương Thị Kiều nhé các bạn. Đó, lý do mình làm video là do là mình rất hâm mộ bạn này vì cái đợt thời gian đợt vô địch SEA Games vừa rồi ấy các bạn. Sau khi vô địch là mình cũng đi bão, nhưng thực ra mình ra đường là mình chẳng nhìn thấy có bao nhiêu người đi cổ vũ đội nữ cả. Mình rất là chạnh lòng, mà trong khi là mình nhìn thấy các bạn đội nữ là đá quá tuyệt vời đi, đá quá vì màu cờ sắc áo, đá hết mình vì màu cờ sắc áo, và thậm chí là chấn thương hay là căng cơ các thứ, nhưng mà các bạn vẫn cố gắng đá. Và đặc biệt là bạn Trương Thị Kiều này, hôm nay mình xin phép bạn Trương Thị Kiều là mình sẽ không công bố những cái cá nhân của bạn, nhưng mà mình xin phép được lấy một bức ảnh của bạn, mà bức ảnh này thì cũng thực ra là cũng có nhiều ở trên TV, trên các kênh rồi, thậm chí kênh của anh Minh Hải Vlog mình cũng đã nhìn thấy anh ấy review rồi, nhưng mà bây giờ nhìn thấy trực tiếp ở trong máy của bạn mình thấy cực kỳ xót xa luôn. Mình càng yêu càng hâm mộ bạn hơn. Đây, bây giờ mình sẽ xin phép được công bố cái ảnh này cho khán giả kênh mình xem. Này các bạn xem này, cái vết thương như thế này mình thực sự là kinh khủng. Mình cũng có từng, mình không biết đá bóng nhưng mà cũng từng đá bóng ở trên sân cỏ nhân tạo, và mình cũng đã bị những vết thương kiểu như thế này, nhưng nó chỉ có nhỏ xíu thôi, mà nó đau lắm các bạn. Nó kéo căng cái da mình ra cực kỳ đau luôn. Thế mà bạn ấy bị cái vết thương mà gần như là hết cả cái mảng đùi luôn. Mình phải nói là cực kỳ khâm phục bạn ấy. Thế mà bạn vẫn đá được hết trận, đá một cách tuyệt vời, nên mình cực kỳ hâm mộ luôn. Đó, đây là máy của bạn Trương Thị Kiều nhé. Đấy, hình của bạn ấy trong hình nền này, còn hình ngoài này. Đó. Rồi mình không cho các bạn xem mật khẩu của bạn đâu. Với lại đây iCloud của bạn đây nhá, Trương Kiều nhá. Đó, Trương Kiều nha các bạn. Đó, không biết các bạn nhìn rõ không? Đấy, mình cực kỳ hâm mộ bạn này luôn. Đấy. Mình thấy Việt Nam mình là các bạn rất là hâm mộ bóng đá, nhưng mà lại chỉ là hâm mộ bóng đá nam. Mình thì rất thích xem bóng đá nữ, nam nữ mình đều yêu mến cả, nhưng mà đặc biệt là bóng đá nữ là mình thấy các bạn là cực kỳ cống hiến luôn. Các bạn thấy không, chúng ta đã 6 lần vô địch SEA Games, trong khi đội nam chỉ có năm nay mới là chiến tích lần đầu tiên lịch sử, là 60 năm mới có. Thế nhưng mà các bạn nữ thì đã 6 lần rồi, thậm chí là chúng ta đã vượt lên trên thành tích của Thái Lan luôn. Thế mà tại sao người hâm mộ nước nhà mình ít quan tâm quá? Thế mình thấy là các bạn nữ là cực kỳ tuyệt vời, cống hiến hết mình. Và khi mà các bạn nữ đá bóng á, thì các bạn ấy là lại phải nói chung là các bạn nam đá bóng ấy, thì ai cũng cổ vũ, ai cũng các bạn ấy được quá thuận lợi nhiều thứ. Nếu khi các bạn ấy đã nổi tiếng, đã thành danh thì quá thuận lợi luôn. Nhưng mà các bạn nữ ấy thì nó ngược lại hoàn toàn. Các bạn ấy càng cống hiến, càng đá lâu năm, càng thành danh thì đồng nghĩa với lại việc cái nhan sắc của các bạn ấy, là cái tuổi thanh xuân của các bạn ấy nó đi chiều ngược lại, chiều tích cực. Cho nên là cái cái về vấn đề tình duyên thì các bạn lại càng khó khăn trắc trở hơn. Đấy, nên rất là hẩm hiu cho
mình thấy các bạn ấy rất là thiệt thòi. Bây giờ mình sẽ tháo cái màn hình này ra để ép kính nhé các bạn, ép kính trước. Nên hôm nay liên thuyên tí để cổ vũ tinh thần cho các bạn nữ. Mình yêu các bạn lắm, mình cực kỳ yêu mến bóng đá nữ của chúng ta. Các bạn xem đấy, từ trước giờ nhá, bóng đá nam là biết bao nhiêu là cái vết nhơ đúng không, cá độ bán độ hay gì đó tùm lum hết, nhưng mà các bạn nữ thì tuyệt đối là không có. Từ trước giờ luôn luôn vì màu cờ sắc áo, các bạn ấy cống hiến hết mình. Thế nhưng mà ngược lại là người hâm mộ chúng ta thờ ơ quá. Mình thấy thực sự là rất là nghẹn ngào luôn. Khi nói những lời này mình cảm thấy trong lòng thấy rất là nghẹn ngào. Đặc biệt là khi mà mình nhìn thấy tấm hình của bạn Trương Thị Kiều. Mình test máy thì mình sẽ chụp hình nhé các bạn, chụp cam, mình sẽ test cam, mình chụp hình các thứ lại. Mình sẽ phải vào phần hình ảnh để mình xem. Và vô tình mình nhìn thấy cái hình ấy của bạn là mình thực sự là xúc động nghẹn ngào. Xin lỗi các bạn nhé, mình hơi xúc động, giọng nó hơi trùng xuống. Thế thôi, hôm nay là mình chủ yếu là liên thuyên với các bạn tí chứ cũng không có gì review nhiều. Đây là cây 8 Plus màu hồng của bạn Trương Thị Kiều nhé, một tuyển thủ mà mình cực kỳ yêu mến của đội tuyển nữ luôn ấy. Đặc biệt là sau cái chiến tích lần thứ 6 vô địch SEA Games vừa rồi của chúng ta là mình cực kỳ khâm phục bạn ấy. Bạn ấy đá quá chắc chắn, đá quá hay, chọn điểm rơi bóng quá tuyệt vời. Đấy các bạn xem đấy, khi bạn ấy bị chấn thương thì bạn ấy không chạy được nhiều, nhưng mà ngược lại là cái khả năng phán đoán đọc điểm rơi bóng của bạn ấy là quá tuyệt vời, cắt bóng quá hay. Đây, bây giờ mình sẽ tháo cái phần loa này ra. Mình đã có sẵn màn ép kính rồi nha các bạn. Thế nên là mình sẽ chép dữ liệu gốc của cái màn này qua. Chép dữ liệu gốc của cái màn gốc này qua cái màn ép kính này. Rồi mình thay cho bạn ấy thì là sẽ nhanh hơn. Vì người ta yêu cầu tốc độ. Còn nếu như để bình thường mà chúng ta ép một cái màn này thì cũng là lâu lắm nhé các bạn. Phải tính thời gian bằng tiếng đấy, tiếng hoặc là tiếng rưỡi đấy, màn đắm lên. Máy của bạn này còn zin chưa bóc lần nào nhé các bạn. Các bạn cứ yên tâm là khi mình đổi màn ép kính thì là cũng là màn zin vỡ như thế này, xong rồi mình ép kính nhá, thì là khách sau đến mình sẽ lại đổi cho cái màn này thì cũng là màn zin, chỉ là ép kính thôi. Thì cũng giống như là bạn cầm cái màn này bạn ép kính, nhưng mà thời gian chờ phải lâu hơn. Còn dữ liệu gốc là mình đã chép từ cái màn gốc này sang rồi, cho nên là yên tâm là vẫn có chu ton đàng hoàng. Rồi, tháo nút home ra.
Nên mình cũng không muốn review hay là gì đâu, vì khách không có yêu cầu quay clip, nhưng mà vô tình là mình thấy cái hình chấn thương của cái vết xây sát của bạn mà mình quá đau xót, nên mình cảm thấy là chạnh lòng, thương cho các bạn nữ công hiến nhiều quá nên mình mới làm clip này nhé các bạn. Chứ thực ra là không có ý định làm clip đâu, ngồi liên thuyên với các bạn tí. Chúng ta cực kỳ yêu bóng đá nam đúng không, thì chúng ta cũng phải chia sẻ bớt một tí tình cảm với cho bóng đá nữ với. Chứ hôm vô địch SEA Games cái là mình đi bão luôn, nhưng mà ra đường. Đây là cây máy của bạn Trương Thị Kiều sau khi mình đã hoàn thiện rồi nhé các bạn. Mình cắt bớt một đoạn mình lắp vào đây. Ok nhé, cây máy ok nhé. Đó, màn hình ép kính vẫn sử dụng bình thường nhé các bạn. Ép kính nó vẫn còn ok hơn là màn hình linh kiện nhiều, vì nó vẫn là màn hình zin nhé. Cảm ứng ok, mượt mà. Đó, mình di nhanh vẫn không bị rớt cảm ứng nha các bạn. Đó, thoải mái ok. Rồi giờ mình sẽ trả lại cho bạn ấy. Đó, đây là cái máy hoàn thiện nhé. Rồi, cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi, và đặc biệt là các bạn hãy nhớ cùng mình san sẻ tình yêu thương cho đội tuyển bóng đá nữ với các bạn nhé. Chào tạm biệt các bạn. Đây là cây máy của bạn Trương Thị Kiều sau khi mình đã hoàn thiện rồi nhé các bạn. Mình cắt bớt một đoạn mình lắp vào đây. Ok nhé, cây máy ok nhé. Đó, màn hình ép kính vẫn sử dụng bình thường nhé các bạn. Ép kính nó vẫn còn ok hơn là màn hình linh kiện nhiều, vì nó vẫn là màn hình zin nhé. Cảm ứng ok, mượt mà. Đó, mình di nhanh vẫn không bị rớt cảm ứng nhé các bạn. Đó, thoải mái ok. Rồi giờ mình sẽ trả lại cho bạn ấy. Đó, đây là cái máy hoàn thiện nhé. Rồi, cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi, và đặc biệt là các bạn hãy nhớ cùng mình san sẻ tình yêu thương cho đội tuyển bóng đá nữ với các bạn nhé. Chào tạm biệt các bạn.